có một con chó bị thất lạc đấy bạn. Thế á? Ở đâu? Dẫn cho ba đi xem nào. Đây này ba ơi. Ui, đẹp quá. đẹp nhỉ? Mấy con chó này nhà ai? Nhưng sao nó lại bị thất lạc ở đây hả ba? Sao lại ngồi ở đây nhỉ? Nó có cả cái bát Đựng xương. bát đựng xương này, có cả cục xương này. Ê, có cả cái máy sấy nữa cho em ý nữa luôn này. Đấy. Hai ba con mình về xin phép mẹ nuôi em bé này đi. Đi, đi thôi, đi. Ui, vợ ơi, vợ thấy con chó đẹp không này? Đấy, hai ba con đang thấy nó như là bị thất lạc ấy. Vợ cho hai ba con nuôi nhá. Hai bố con nhà ông có bị hấp không? Đây là cái con chó giả nhặt ở bãi rác thì mới nuôi à? Ôi giời, ai chẳng biết con này là chó giả. Ui, chồng đang cùng nhím là để đóng cái vở kịch ở nhà đây này, nuôi thú cưng này, yêu thương động vật. Ui, cho giả hai ba con bị hấp.